Vâng, xin chào tất cả các bạn đã đến với channel của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách tải nhạc từ YouTube về Zing MP3 nha các bạn. Trước tiên các bạn hãy vào trong YouTube nhé. Rồi các bạn hãy tìm kiếm. Ví dụ các bạn thích loại nhạc nào đó. Ví dụ mình muốn tải bài Sẽ Phải Kết Thúc nhé. Samix hay là gì cũng được. Sự đối mạng của mình hơi yếu nha các bạn. Ví dụ bài này nhá. Samix nhá. Dù một tải nhạc là về nhá. Các bạn hãy ấn chia sẻ. Đây là chia sẻ. Các bạn thấy đường sắt chép đinh không? Đây này, vào đường sắt chép đinh nha các bạn. Đấy nhá, mình đã sao chép thành công, các bạn hãy ấn thoát ra nhé. Các bạn hãy vào trong Google nhé. Rồi các bạn hãy tìm kiếm là YouTube. Tôi mở cái ra nhé. Và đến bạn tìm kiếm. Lên nhé các bạn này. Tải nhạc MP3 từ YouTube. Được nhá. Các bạn hãy ấn vào Chrome nhé các bạn này. Nếu các bạn vào trong Chrome tải thì không được nha các bạn. Cứ vào trong Google trước rồi tải nhập link mới được nhé. Vừa nãy mình vừa sao chép link, bây giờ các bạn hãy dán link vào nha các bạn. Rồi tìm kiếm. Đây nhé các bạn nhé. Tại vì nhé. Đây nhé. Xong. Tại vì một cái bài nhé các bạn. Đây nhé các bạn nhé. Nó đang tải xuống nhé. Cảm ơn các bạn nhé. Nếu thấy hay thì nhớ đăng ký, like hoặc chia sẻ để ủng hộ kênh mình nhé.